Chào các bạn, hôm nay Khanh làm một việc so sánh nó hơi khập khiễng chút xíu, nhưng mà Khanh hy vọng là video này sẽ hữu ích cho các bạn và các bạn sẽ định hướng được cái model xe, cái dòng xe nó phù hợp với nhu cầu của mỗi gia đình nha. Thì hôm nay Khanh muốn so sánh cho các bạn sự khác nhau và những trang bị của xe Hyundai Accent phiên bản cao nhất và Hyundai Elantra phiên bản 1.6 AT. Về giá thì Khanh xin phép chia sẻ là Hyundai Accent phiên bản full là giá 542 triệu 100 ngàn, bắt đầu từ ngày 1 tây tháng 6. Còn giá của xe Elantra 1.6 tiêu chuẩn là 655 triệu. Thì 110 triệu này nó lệch nhau là cái gì? Và những cái trang bị như thế nào các bạn có thể cân nhắc để bỏ ra. Nhưng mà một vấn đề mà Khanh muốn chia sẻ với các bạn là hai chiếc xe này nếu các bạn mua vay chỉ có lệch nhau số tiền chuẩn bị trước 30 triệu thôi. Một chiếc là các bạn chuẩn bị 180, một chiếc các bạn chuẩn bị 150. Thì các bạn sẽ có cái gì ạ? Xin mời các bạn hãy theo dõi video clip nha. Đầu tiên Khanh muốn giới thiệu với các bạn là về kích thước tổng thể. Thì đối với cái xe Elantra, cái xe này các bạn sẽ có chiều dài và chiều rộng hơn xe Accent. Tại vì nó nằm ở phân khúc là của Altis Civic. Altis Civic thì dĩ nhiên là cái chiếc Hyundai Accent bên đây, cái phân khúc của City, Vios chắc chắn nó sẽ nhỏ hơn. Đây là Khanh nói về độ rộng tổng thể, chiều dài tổng thể. Thì lát nữa vào trong các bạn sẽ xem coi cái phần nội thất nó như thế nào nha. Về phần đầu thì có thể là về ngoại hình thì Khanh xin phép chia sẻ là mình bỏ qua cái khái niệm là đẹp hay xấu. Tại vì cái đẹp hay xấu là cái đó theo ánh mắt của mỗi anh chị. Có thể là những anh chị thích cái sự góc cạnh, có thể những anh chị thích sự những cái mềm mại, những cái góc bo nhẹ nhàng. Rồi về phần đèn nè, Khanh nói về công nghệ nha. Cả hai đều sử dụng là có đèn daylight nè. Về bóng là bóng đèn project, tức là nó sẽ có một cái bi phía trong. Và ánh đèn pha ra của nó là đèn vàng. Bên đây cũng vậy các bạn, cũng có một cái đèn daylight. Nhưng mà Khanh nghĩ là cái đèn daylight của xe Elantra này nhìn nó hấp dẫn hơn, thể thao hơn, nhìn nó đẹp hơn. Và cái đèn ở phía trong cũng là đèn bi, đèn bi và cho ánh sáng màu vàng, cả hai loại giống nhau. Còn nếu mà các bạn sử dụng một trong hai xe này, các bạn có nhu cầu nâng lên đèn LED hoặc là đèn xenon thì chúng ta có thể hoàn toàn nâng cấp được, không bị giới hạn. Còn về động cơ phía trong thì chiếc này là sử dụng động cơ 1.6 lít. Công suất thì được 124 mã lực và hộp số tự động 6 cấp. Ở bên đây động cơ là 1.4 lít, tức là nhỏ hơn 0.2 thì công suất nó là 100 mã lực, hộp số tự động 6 cấp. Cái quý ở đây là cái hộp số tự động 6 cấp thì chúng ta sẽ tăng tốc và nó mượt hơn. Rồi khi mà tốc độ cao thì nó sẽ bị không bị rần chiếc xe và nó sẽ không bị ồn. Rồi. Còn về phần mâm thì cả hai xe cùng kích thước mâm. Nhưng mà các bạn sẽ thấy được là cái mâm của xe này 16 inch nhưng mà có vẻ là nó thể thao hơn, tại vì nó thiết kế dạng phay. Thì bánh xe của nó là 219/55 R16. Còn bên đây bánh xe cũng là mâm 16 nhưng mà nó là 205/55 R16. Có nghĩa là cái bề rộng của bánh xe này nó sẽ rộng hơn. Cái bánh xe của thằng Accent nó chỉ là 195 thôi. Còn cái này là lên tới 205, tức là nó sẽ rộng hơn chút xíu. Thì cái câu chuyện của Khanh muốn chia sẻ với các bạn là nó rộng hơn dẫn đến là nó sẽ đi xe đầm hơn và không bị lắc chiếc xe. Và khi mà các bạn thắng thì nó cũng bám đường tốt hơn cái bánh có bề tiếp xúc nhỏ hơn. Đây. Còn cái việc mà hao xăng do bánh tiếp xúc dày hay bánh tiếp xúc mỏng thì nó còn phụ thuộc vào công nghệ của trên chiếc xe nữa. Một số anh chị thì chia sẻ cái khái niệm là cái bánh xe dày thì nó sẽ hao xăng hơn. Đúng, cái điều đó là chắc chắn đúng. Nhưng với những cái công nghệ mới bây giờ thì cái bánh xe dày chưa chắc hao xăng. Rồi. Khanh ví dụ như những chiếc xe Mercedes, BMW thì có cái bánh xe rất là bề rộng, nó rất là rộng, nhưng mà về tiêu hao nhiên liệu thì nó cũng là nằm một trong những là chiếc xe có những cái mức tiêu hao nhiên liệu dạng top. Rồi. Còn về phần gương hậu, đây là cái phần gương hậu đều trang bị công nghệ là đèn LED trên gương nè, gập điện và chỉnh điện.
cho Elantra. Bên đây cũng là gập điện, chỉnh điện. Một cái món mà Khanh nghĩ là các bạn mua Accent, mua chiếc Hyundai Accent phiên bản full này chỉ có cái cửa sổ trời. Đây là cái chiếc cửa sổ trời. Các bạn mua xe phiên bản trong cái phân khúc mà Accent, Vios, City thì chỉ có mỗi Accent có xe có cửa sổ trời. Và Khanh nghĩ là các bạn chọn cái xe này bởi vì cái cửa sổ trời nhiều hơn. Tại vì cửa sổ trời sẽ mang đến cho chúng ta một cái sự thoải mái khi lái một chiếc xe. Cái phần trần nó sẽ không bị bí. Và nhất là những anh nào mà hút thuốc thì chúng ta chỉ việc đóng 4 cánh cửa, kéo cửa sổ trời ra thì gió nó sẽ cuốn cái hơi thuốc ra, không bị bụi và không bị gió thổi ngược vào phía trong 4 ô cửa. Đây là một anh khách hàng của Khanh hút thuốc chia sẻ là công dụng của cửa sổ trời là bởi vì hút thuốc thôi. Cũng rất là hay. Bên đây tất cả các xe Elantra mà số tự động đều có cửa sổ trời. Tôi chưa thể tìm ra cách để giúp bạn. Đây các bạn có thấy cửa sổ trời mà. Anten thì là anten vây cá, nhưng anten vây cá rồi. Về phần tay nắm cửa thì nó là cái tay nắm cửa chrome. Đây, có nút bấm đóng mở cửa trên cả hai cánh cửa luôn. Và chiếc Accent cũng vậy luôn các bạn. Accent cũng vậy nha. Rồi, đây là cái phần hông của hai xe thì cái độ thẩm mỹ thì tùy theo mỗi khách hàng có một cái mức thẩm mỹ khác nhau. Các bạn thích hông bên này hay các bạn thích hông bên này. Rồi bây giờ Khanh mời các bạn ra phần phía sau đuôi để chúng ta xem coi cái phần đuôi xe nó như thế nào nha. Đối với Hyundai Accent, Hyundai Accent đây thì cái xe nó sẽ có chiều dài là 4m4. Còn đối với Hyundai Elantra thì xe nó sẽ có chiều dài là 4m6. Thì như vậy cốp xe sẽ rộng hơn, khoang hành khách nó sẽ thoải mái hơn các bạn nha. Còn về độ rộng thì chiếc xe này rộng gần 1m8. Chính xác của nó là 1m8 luôn á các bạn. Còn đối với cái xe Accent thì cái độ rộng của nó là chỉ có 1m7 29 thôi. Có nghĩa là nó sẽ nhỏ hơn chút xíu. Thì mỗi cái một chút xíu thì chúng ta sẽ lên một phân khúc. Khanh ví dụ ở đây là 4m4 thì chúng ta lên 4m6 thì chúng ta lên một cái phân khúc khác, đúng không ạ? Còn nếu mà các bạn lên cái phân khúc mà của Camry, Accord thì nó chỉ dài có 4m8 thôi các bạn. Chỉ có chút xíu thôi mà nó sẽ chút xíu đó nó sẽ ra vài trăm triệu đó. Rồi, cả hai xe đều có công nghệ là chiếc cốp thông minh, có nghĩa là chúng ta sẽ cầm chiếc chìa khóa start-top trên người. Rồi chúng ta đứng phía sau cốp xe và tự động cốp xe sẽ mở lên cho các bạn trong vòng 3 giây mà các bạn không cần phải thao tác. Bởi vì chúng ta cầm hai túi đồ, chúng ta chỉ việc bỏ vào thôi. Và nhiều khi cái phần xe giống như chiếc xe lái thử của Khanh mới đi về thì nó hơi dơ, thì cái phần đây nó dơ hết, các bạn bấm vào nó sẽ dơ cái tay. Thì chúng ta sẽ đứng gần chiếc xe và mở cốp lên. Và Elantra cũng vậy. Elantra cũng có chức năng này. Các bạn chỉ cần đứng ở sau cốp 3 giây là tự động nó sẽ dỡ lên. Một cái nữa Khanh muốn chia sẻ là cả hai xe Elantra và Accent đều có sẵn cho các bạn camera rear, cảm biến góc, cảm biến rear. Xin lỗi các bạn, cái xe này nó không có cảm biến góc, các bạn có thể nâng cấp cảm biến góc, cả hai xe đều được. Camera rear của xe này và Elantra, Accent đều xoay theo góc lái, có nghĩa là các bạn đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Rồi. Bên đây giới thiệu với các bạn cảm biến rear. Đây cảm biến rear. Đây là camera rear có sẵn luôn cho các bạn không cần phải trang bị thêm. Về chiếc cốp xe thì Khanh nghĩ là cả hai xe đều có một cái chiếc cốp rất là rộng. Đây cái phần thảm của Khanh để nè, và cốp xe có thể là xếp được 6/4, có nghĩa là chúng ta sẽ mở rộng cái khoang hành lý ra. Rồi, bên đây cũng một chiếc cốp rất là rộng. Đối với xe này thì nó thiết kế là cái nút mở cốp á, chúng ta sẽ nhấn vào cái logo Hyundai luôn. Rồi. Và cả hai xe đều trang bị là 5 mâm giống nhau, có nghĩa là bánh xe dự phòng nó sẽ cùng mâm, cùng kích thước với lại cái 4 bánh chúng ta đang sử dụng. Bây giờ Khanh mời các bạn lên cái phần nội thất xem như thế nào nha. Đầu tiên thôi, bây giờ mời các bạn coi cái ghế sau đi. Thì hàng ghế sau của xe đều là được trang bị ghế da. Độ rộng của chiếc xe nó cũng tương đối rộng chứ không phải là nhỏ đâu các bạn. Rồi xin mời các bạn qua cái chiếc Elantra và chúng ta xem thử. Cũng nội thất là màu kem, chúng ta sẽ có một cái độ rộng hơn cái xe Accent rất là nhiều.
Tuy là chiều dài của chiếc xe nó chỉ rộng hơn có chút xíu, là từ 4m4 mà lên 4m6, nhưng mà các bạn ngồi trong xe thì cả bầu trời khác biệt luôn á. Đây, Khanh ngồi cho các bạn xem nha. Cái tư thế ngồi của hai xe hoàn toàn khác nhau. Và Khanh nghĩ mà khi các bạn ngồi chiếc xe Elantra bước xuống, nhìn nó cũng đẳng cấp hơn chiếc Hyundai Accent. Một chia sẻ vui nhỏ thôi. Về phía sau vẫn có cửa gió hàng ghế sau cho các bạn nha. Đây, cửa gió hàng ghế sau. Và các bạn muốn có một cái tay tựa, đây có tay tựa thì sẽ có luôn cho các bạn trên chiếc xe này. Rồi bây giờ Khanh sẽ mời các bạn vào phía trong chiếc xe. Rồi giới thiệu với các bạn, đây là cái phần táp lô của chiếc Hyundai Accent. Thì bỏ đi qua khái niệm là đẹp hay xấu, mình ở đây mình không nói đẹp hay xấu, bây giờ mình so sánh về giá tiền và chức năng thôi. Rồi thì vô lăng này nó sẽ có cho các bạn là cái chiếc ga tự động cruise control. Đây có sẵn cho các bạn chiếc ga tự động cruise control. Còn những chiếc xe mà không có trên chiếc Accent thì gồm có phiên bản AT tiêu chuẩn. Và chiếc AT tiêu chuẩn thì các bạn có thể nâng cấp lên. Rồi chiếc này thì nếu mà các bạn chưa có muốn nâng cấp lên cái lẫy số vô lăng, vẫn có thể làm được, nâng cấp lên lẫy số vô lăng. Đối với cái xe Accent phiên bản tiêu chuẩn, bản đủ hoặc là số sàn bản đủ đều có cho các bạn là cái cảm biến gạt mưa và đèn tự động auto. Đây, đèn tự động auto nè. Rồi cảm biến gạt mưa tự động nè, có sẵn luôn cho các bạn nha. Các bạn đây là những cái tiện ích nhỏ mà Hyundai muốn gửi đến cho các bạn để tăng thêm cái mức độ sử dụng, mức độ hài lòng cho các bạn đi một chiếc xe gia đình, chứ không phải là một chiếc xe dịch vụ mà cắt đi những cái tính năng này. Rồi về phần màn hình và camera rear thì lúc nãy Khanh có chia sẻ, đó là về camera rear thì nó sẽ xoay theo góc lái, các bạn sẽ đánh lái qua trái, nó xoay qua trái. Đây, đánh lái qua trái, xoay qua phải, đánh lái qua phải, xoay qua phải, giúp cho các bạn định hướng được bánh xe và định hướng được cái phần đuôi xe chúng ta sẽ về đâu. Trong màn hình thì cả hai đều có cho các bạn là cái bản đồ sẵn trên xe và cảnh báo tốc độ, cũng có Apple CarPlay, Android Auto. Về phần phía dưới là điều hòa của xe, thì đối với xe Accent chỉ là điều hòa tự động một vùng độc lập thôi, tức là một vùng độc lập thôi chứ không phải là hai vùng độc lập. Lát nữa Khanh sẽ qua cái chiếc Elantra cho các bạn xem. Rồi trong cái phần hộp số thì nó là hộp số tự động 6 cấp, nhưng không có phân ra cho các bạn là chế độ Drive Mode, có nghĩa là các chế độ lái để điều khiển vào hộp số, máy lạnh và công suất của xe. Không có, tại vì cái xe này nó hướng đến một cái đối tượng đi gia đình đều đầy đủ thôi. Rồi bây giờ Khanh muốn mời các bạn qua chiếc xe Elantra để xem coi sự khác biệt nó là gì ạ. Cả hai đều là ghế da hết nha các bạn. Thì với các bạn, đây là cái phần táp lô của xe Elantra, các bạn sẽ thấy là một cái sự khác biệt hoàn toàn. Thì táp lô này nó thiết kế hơi nghiêng về người lái, sẽ giúp cho các bạn có cảm giác là nó thể thao hơn bằng những cái đường vân carbon trên phần táp lô nè, vân carbon nè. Cái phần màn hình nó xoay qua cái người lái, giúp cho chúng ta có cảm giác là mọi thứ thiết kế và hỗ trợ cho người lái hơn cái chiếc xe Hyundai Accent. Tại vì do cái xe Hyundai Accent thì bề rộng của chiếc xe nó không được rộng như cái chiếc Elantra này, thì dẫn đến là cái người thiết kế họ phải thiết kế phẳng ra để dàn trải cái phần táp lô để cho các bạn có một cái cảm giác sử dụng là chiếc xe nó không bị nhỏ. Rồi bây giờ nói về công nghệ trang bị đi, thì cái xe này nó sẽ thiếu của các bạn là chiếc ga tự động cruise control, thì các bạn hoàn toàn có thể nâng cấp thêm cái món này. Các bạn thích cái lẫy số vô lăng có thể nâng cấp luôn, xe này nó cũng không có lẫy số vô lăng. Các bạn nhiều khi nói là chiếc xe mà 600 mấy triệu bây giờ không có lẫy số vô lăng, thì cái đó hoàn toàn bình thường thôi, chúng ta có thể nâng cấp một cách nhẹ nhàng, không có gì phức tạp hết. Rồi đối với Elantra thì cũng có cho các bạn là đèn tự động auto, cũng có cho các bạn chiếc gạt mưa tự động. Đây, chiếc gạt mưa tự động bên đây có sẵn cho các bạn. Rồi về phần màn hình thì cả hai xe hồi nãy Khanh có chia sẻ là camera rear nó sẽ xoay theo góc lái, đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Rồi cái này Khanh rất là thích cái món này luôn, biết được là bánh xe ở đâu để chúng ta định hướng được. Rồi cũng có cho các bạn cái bản đồ của nhà sản xuất là có cảnh báo tốc độ khi chạy, Apple CarPlay, Android Auto. Và đối với những cái bản đồ mà sử dụng
Apple CarPlay và Android Auto thì chúng ta sẽ có trực tiếp online. Khanh ví dụ ra lệnh bằng giọng nói đang lái xe này nha, chúng ta cầm vô lăng. OK Google, dẫn đường đến chợ Bến Thành. Đang điều hướng đến chợ Bến Thành. Rồi các bạn thấy không, mà có bao giờ mà chọt cái tay lên màn hình đâu, chúng ta chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói thôi, mọi thứ là do máy tính làm hết. Ngoài ra các bạn còn biết được là đường đi của chúng ta có kẹt xe hay không kẹt xe bằng những cái hiển thị màu sắc nè, rồi thời gian đến chính xác luôn, rất là hay. Khanh có những cái video clip về hướng dẫn sử dụng cái màn hình chiếc xe này rồi, các bạn coi kỹ lại giúp dùm Khanh, rất là chi tiết, rất là rõ ràng. Ngoài ra thì các bạn có thể là xem YouTube, Zing MP3 vân vân. Còn đối với những các bạn mà xài hệ điều hành Apple của iPhone thì chúng ta sẽ có là Apple CarPlay. Chúng ta bấm vào điện thoại và sử dụng Apple CarPlay thôi. Đây các bạn thấy không ạ? Đây là cái giao diện của Apple CarPlay cũng như Android thôi, cũng có Google Maps vân vân. Rồi bây giờ trở xuống cái khu vực phía dưới thì Khanh muốn chia sẻ một sự khác biệt luôn, đó là công nghệ điều hòa tự động và 2 vùng độc lập, một bên một nhiệt độ khác nhau, cả một sự khác biệt. Các bạn thấy không ạ? Rất là khác luôn á. Còn phía dưới cần số, ở đây về khu vực cần số thì nó có thêm cái chế độ lái Drive Mode chỗ này, giúp cho các bạn khi mà bấm cái Drive Mode á, khi mà các bạn bấm Drive Mode thì nó sẽ hiện ra là 3 chế độ lái Normal, Eco, Sport, 3 chế độ lái để chúng ta tăng thêm cái sự phấn khích, hoặc là chúng ta muốn tiết kiệm thì chúng ta sẽ tăng thêm cái sự tiết kiệm của chiếc xe khi mà chúng ta bấm vào Eco. Cái xe Ascend và Elantra thì khách hàng cũng muốn chia sẻ, thường hay hỏi Khanh đó là chiếc xe này sử dụng thắng sau là thắng đĩa hay là thắng đùm, thì Khanh cũng muốn chia sẻ với các bạn là những chiếc xe này đều được trang bị là thắng đĩa hết rồi các bạn. Thắng đĩa nha, đây là thắng đĩa. Rồi, đây là chiếc thắng đĩa. Nhưng cái xe Elantra này nó sẽ hơn được là cái cảm biến áp suất lớp có sẵn trên xe luôn. Các bạn không cần phải suy nghĩ là cái bánh xe của chúng ta là đi vòng vòng kiểm tra. Thường một thói quen của các bác tài lâu năm là đậu xe rồi chúng ta sẽ đi một vòng, hoặc là buổi sáng chúng ta đi một vòng xem coi chiếc xe của các bạn có bị xì lớp hay không, và chúng ta mới khởi hành. Cái đó là cũng một tính năng hay. Nhưng mà bây giờ chiếc Elantra này đã có sẵn cho các bạn chiếc cảm biến áp suất lớp rồi. Về phần cách âm thì Khanh muốn chia sẻ luôn là cả hai xe có một độ cách âm rất là tuyệt vời. Đối với Hyundai, điểm mạnh Khanh không nói về option nữa mà Khanh nói về cách âm. Các bạn lái thử một chiếc xe, một cái đoạn đường các bạn đi hàng ngày. Khi mà lái thử một chiếc xe, các bạn nên lái đúng cái con đường các bạn đi làm hàng ngày, hoặc cái con đường mà các bạn hay sử dụng hàng ngày, để các bạn cảm nhận cái chiếc xe đó có phù hợp hay không. Chứ các bạn đừng nhìn vào giá, đừng nhìn vào trang bị. Tại vì mỗi người có một cái cách sử dụng khác nhau. Nhiều khi một chiếc xe mà nhiều trang bị quá các bạn cũng sử dụng không hết. Nhưng cái cung đường hàng ngày các bạn đi thì cái đó không thể nào thay đổi được. Thì chúng ta hãy chọn một chiếc xe không bị ù giỏ, không bị vọng vào khoang động cơ, không bị khoang động cơ vọng vào trong nội thất, không bị phần giỏ vọng lên, không bị phần gầm vọng lên. Thì đó là một cả bầu trời khác biệt luôn, chứ không phải là cái trang bị nó đâu các bạn. Trang bị có thể nâng cấp được nhưng cách âm đó không thể nào làm được đâu. Thì đối với những chiếc xe này sẽ có những lớp cách âm, nó là cách âm nỉ. Các bạn gờ tay vào thì nó là phần nỉ nha. Đây nè, Khanh gõ vào nè, nó là phần nỉ chứ không phải là phần nhựa hoặc là chống không đâu. Rồi, cái chiếc Ascend cũng vậy. Ascend thì nó sẽ thiếu đi chút xíu về phần cách âm, nó thua cái Elantra chút xíu về phần cách âm. Rồi, một vấn đề nữa mà Khanh muốn chia sẻ với tất cả quý vị và các bạn, đó là về tiêu hao nhiên liệu và chi phí sử dụng xe. Thì đối với cái xe Elantra có mức tiêu hao nhiên liệu nhỉnh hơn nửa lít 100 cây. Các bạn đi đường trường chiếc xe này khoảng tầm 5,5 lít đến 6 lít. Còn các bạn đi đường trường chiếc xe này chỉ có khoảng 5 lít, 5,5 lít thôi. Tại vì động cơ nó sẽ lệch nhau 0,2 các bạn, dẫn đến cái xác xe rộng hơn, dài hơn, nó cũng nặng hơn chút xíu các bạn. Còn về đi đường thành phố thì cái chiếc Elantra các bạn sẽ tiêu hao khoảng 9,5 lít. Còn chiếc này các bạn tiêu hao khoảng tầm 9 lít. Cái đó nó tùy thuộc vào chân ga của mỗi bạn. Thì Khanh lấy một con số trung bình thôi. Còn về chi phí sử dụng thì Khanh muốn nhấn mạnh rằng một năm các bạn đi từ 10.000 đến
15.000 cây, tức là một tháng các bạn chỉ đi 1.000 cây số thì một chi phí sử dụng cả hai xe gần như tương đồng với nhau. Các bạn sẽ chi phí là 3 triệu đến 3,5 triệu thôi. Còn nếu mà một năm các bạn đi từ 20.000 đến 25.000, có nghĩa là một tháng các bạn sẽ đi 2.000 cây số, thì chi phí sử dụng nó khoảng tầm 4 triệu đến 4,5 triệu. Trong khoảng đó bao gồm tất cả từ tiền xăng, tiền bảo dưỡng, tiền bảo hiểm, tiền đậu xe, nằm trong đó hết. Các bạn không tin, các bạn có thể đem về và cảm nhận cái lời nói của Khanh. Tại vì Khanh muốn đứng ở một góc độ là một người đang sử dụng xe và chia sẻ những cái chi phí của các bạn cần thiết. Tại vì các bạn mua một chiếc ô tô thì các bạn gần như không hình dung đến là cái chi phí sử dụng chiếc xe này nó bao nhiêu và phải trả. Nhiều khi các bạn quên đi cái phần chi phí sử dụng thì các bạn còn phải tính thêm cái phần chi phí ngân hàng hàng tháng các bạn phải góp cho chiếc xe nữa. Thì Khanh muốn các bạn hiểu rõ hết và cân nhắc để chúng ta liệu cân gấp mắm trước khi đem chiếc xe về. Rồi bây giờ câu chuyện của Khanh với các bạn là hai chiếc xe này mua như thế nào. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những cái tính năng, sự khác biệt giữa hai loại xe, thì Khanh muốn các bạn chính mình hãy đặt vào nhu cầu của mình và chọn chiếc xe cho phù hợp. Đối với Hyundai Elantra và chiếc Accent như thế nào? Giá xe thì hồi nãy Khanh có chia sẻ và Khanh xin phép chia sẻ lại. 542 triệu 100 ngàn, 655 triệu. Còn để lăn bánh được thì nó là 691 triệu. Còn chiếc xe này 542, các bạn lăn bánh được thì nó sẽ là 572. Thì tổng hai xe nó sẽ lệch nhau 110 triệu. Thì 110 triệu này sẽ nằm đi đâu và các bạn giải quyết như thế nào để Khanh so sánh. Thì Khanh muốn chia sẻ rằng nếu các bạn là một cái người là kinh doanh thì chúng ta sẽ mua vay. Tại vì cái phần kinh doanh đó, cái số tiền mà làm ra được của số tiền vay nó sẽ nhiều hơn tiền lãi, thì các bạn nên vay. Và khi mà các bạn mua vay, chiếc xe này các bạn chuẩn bị cho Khanh là 150 để chúng ta đem xe về. Và chiếc xe này các bạn chuẩn bị chỉ hơn 30 triệu thôi các bạn. 180 triệu là các bạn đã đem chiếc xe phân khúc khác rồi. Cái thùng xe ngồi rộng hơn, cái khoảng chân dài hơn, thoải mái hơn, và bước xuống chiếc Elantra cũng đẳng cấp hơn rất là nhiều. Thì 150 các bạn trả trước bao gồm tất cả những phí thuế, thì một tháng các chiếc xe này các bạn sẽ trả tiền gốc tiền lãi nó rơi vào khoảng là 8 triệu. Còn đối với chiếc xe này 180 triệu các bạn trả trước thì một tháng các bạn sẽ trả lệch hơn 1,7 triệu. Cho cái khoản vay 8 năm trả giảm dần theo dư nợ còn lại. Còn các bạn muốn cái khoản vay của mình kéo dài từ 3 năm đến 10 năm thì tùy theo nhu cầu. Các bạn có thể liên hệ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp, chia sẻ từng trường hợp cụ thể. Nhưng video này thì Khanh muốn các bạn cân nhắc. Nếu mà cái xe Hyundai Accent bản đủ không có hàng, hoặc là các bạn chịu khó nhỉnh hơn chút xíu, thì chúng ta nên lấy cái xe Elantra để có một cái đẳng cấp cao hơn và có một cái an toàn hơn. Tại vì chiếc xe rộng hơn, dài hơn thì chạy dĩ nhiên là nó sẽ đầm hơn rồi. Mọi thứ nó đều hơn hết các bạn. Thì hồi nãy Khanh có chia sẻ một cái điểm nhỏ, đó là cái ga tự động cruise control thì nó sẽ thiếu. Thì các bạn có thể nâng cấp lên trên chiếc Elantra này. Đừng lo lắng về vấn đề đó, cái đó có thể giải quyết được. Vấn đề của các bạn là chọn chiếc xe 180 triệu trả trước hay là chọn chiếc xe 150 triệu trả trước. Mỗi tháng trả lệch nhau 1,7 triệu, tức là 8 triệu một tháng giảm dần, 9,7 triệu một tháng giảm dần. Để có được một chiếc xe to hơn, dài hơn, rộng hơn và đi nó đẳng cấp hơn. Tại vì phân khúc khác các bạn nha. Mong rằng video so sánh này không làm phiền những anh chị đang xem và sẽ hữu ích cho những anh chị đang cân nhắc giữa Accent bản đủ hay là Elantra 1.6 AT. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Hỏi về chương trình khuyến mãi mua xe thì nhờ các bạn liên hệ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4 để được giải đáp và chia sẻ những từng trường hợp cụ thể. Tại vì khuyến mãi nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm. Khanh ví dụ thời điểm này khuyến mãi ít, nhưng vài bữa nữa khuyến mãi nhiều thì thời điểm đó các bạn chốt xe nó sẽ tốt nhất. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích video, nhờ các bạn nhấn nút like, nhấn nút share, nhấn nút đăng ký và nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.